Chào tất cả những người anh em thiện lành đam mê MotoGP, lại là mình đây. Mấy bữa vừa qua thì mình quá bận đi làm, bận đi chơi cho nên là mình không ra video kịp thời để mà chúng ta cùng nhau thảo luận những trận đua sắp tới, những vấn đề vẫn đang còn rất nóng hổi, chẳng hạn như là vụ Jorge Martin đồng ý ở lại với Aprilia đến hết mùa 2026. Vụ Jorge Martin thì mình cũng đã nói trong những video trước đây rồi, nhưng mà tuần này chúng ta sẽ có chặng đua thứ 12 của mùa giải năm nay. Vào lúc 19 giờ tối nay tại trường đua Brno, Cộng hòa Séc sẽ diễn ra chặng GP thứ 12 của MotoGP 2025. Ngày hôm qua đã có buổi chạy phân hạng và cuộc đua sprint. Ngày hôm qua là một ngày khá thú vị, có nhiều biến cố, có nhiều điều để mà chúng ta nói về MotoGP. MotoGP hoàn cảnh hiện tại, nhiều anh em cũng đoán được đó là chúng ta đang cảm thấy một cái gì đó khá là nhàm chán, một cái gì đó khá là đơn điệu và không có nhiều chuyện để nói khi mà Ducati thống trị, và trong Ducati thì có Marc Marquez thống trị thêm một cấp bậc nữa. Nên tuần nào cũng như tuần nãy chúng ta chỉ biết hai cái tên đó là Ducati và Marc Marquez. Trường đua Brno cũng là một trong những trường đua yêu thích của mình. Trường đua này thì không có thiên về tốc độ tối đa như là những trường đua Qatar hay là Mugello hay là Red Bull Ring, nhưng mà trường đua này là trường đua kết hợp sự khéo léo, kỹ thuật, tài năng của các tay đua nhiều hơn, với 14 góc cua, và chiều dài của trường đua này là 5,4 km. Thực sự thì đĩa đồ của Brno là một đĩa đồ đầy thách thức, và nơi đây thực sự là nơi thể hiện rõ nhất tài năng của các tay đua. Sau khi mà dừng tham gia MotoGP kể từ năm 2020 thì năm nay ban tổ chức đã đưa Brno trở lại lịch thi đấu và họ đã làm mới mặt đường. Năm nay trường đua Brno mặt đường có độ bám rất tốt nên là các tay đua cảm thấy thoải mái hơn, dễ chịu hơn. Vẫn còn những cái vấn đề liên quan đến việc là bánh sau ép bánh trước, nhưng mà về cơ bản thì trường đua Brno mang lại sự tự tin cho các tay đua khi mà họ chạy lại ở đây sau 5 năm vắng bóng. Marc Marquez đã cho thấy anh là tay đua xuất sắc nhất vào thời điểm hiện tại. Ngày hôm qua chỉ có một sai sót nhỏ, đó là lốp sau nó bám đường nhiều quá và nó đẩy cái lốp trước, làm cho Marc Marquez bị ngã xe khi mà đang chạy phân hạng. Và nếu như mà không có bị té xe trong cái lần chạy đó thì chắc chắn Marc Marquez sẽ giành vị trí pole, vị trí xuất phát đầu tiên đó anh em. Với việc là ngã xe thì Marquez cũng nhường lại vị trí pole cho Francesco Bagnaia, và Bagnaia trở thành tay đua thứ 3 ở mùa giải năm nay giành pole sau Marc Marquez và Fabio Quartararo. Vào thời điểm hiện tại, chúng ta đang phải đối mặt với một con quái vật do chính Ducati tạo ra, và Marc Marquez cũng tự tạo ra bản thân mình là một con quái vật. Ngày hôm qua tưởng như là mọi chuyện xong xuôi hết cả rồi, nhưng mà việc mà tin nhắn gửi lên xe của Marquez và Bagnaia đã biến cuộc đua sprint trở thành một sự kiện khá là đáng nói. Nhưng mà qua cái việc mà Marc Marquez và Bagnaia cùng nhau xử lý cái tin nhắn đó thì cũng cho thấy được là vào thời điểm này không ai có thể vượt hơn Marc Marquez cả, không ai có thể đẩy Marc Marquez xuống vị trí thứ 2. Điều đó là chắc chắn, điều đó là không có gì bàn cãi cả. Marc Marquez để cho Pedro Acosta vượt qua để mà duy trì được áp suất lốp của mình. Và khi mà chỉ còn một vòng rưỡi nữa thì Marc Marquez rất là nhẹ nhàng đưa chiếc Desmo GP25 của mình vượt qua Acosta một cách cực kỳ thoải mái, một cách tự tin. Chúng ta có thể liên tưởng về phong độ hiện tại của Marquez giống như là phong độ của Rossi ở mùa 2023 ở trường đua Phillip Island. Người ta đã có một cái sự liên tưởng như thế. Cho dù Marc Marquez bây giờ có bị phạt bao nhiêu giây nữa hoặc là bị như thế nào đi nữa thì anh vẫn trên cơ hoàn toàn so với các tay đua khác. Trong khi đó thì mặc dù cùng nhận một tin nhắn nhưng mà Francesco Bagnaia lại xử lý tình huống khá là lập bập
để cho Acosta vượt qua, để cho Bastianini vượt qua, rồi để cho Fabio Quartararo vượt qua, và cuối cùng thì coi như là hết cơ hội rồi. Khi mà kết thúc cuộc đua thì Bagnaia cảm thấy khá là bực dọc khi mà để cho mọi thứ trở nên hỗn loạn, hỗn độn như thế. Trong khi đó thì tay đua số 93 mà chúng ta giấu tên đó thì xử lý rất là gọn gàng. Tại vì hiệu năng, phong độ, đẳng cấp bây giờ tất cả chỉ dồn vào một người thôi, một chiếc xe thôi. Nên ban tổ chức hay là Ducati có làm khó Marc Marquez như thế nào đi nữa thì tay đua số 93 giấu tên vẫn hoàn toàn có thể kiểm soát được cuộc đua của mình, kiểm soát được thế trận của mình, kiểm soát tất cả mọi thứ để mà có được chiến thắng. Với chiến thắng ngày hôm qua thì Marc Marquez đã có 11 trên 12 chặng đua sprint, 11 chiến thắng trên 12 chặng đua sprint mùa giải năm nay. Và điều quan trọng hơn đó là bây giờ trước khi mà cuộc đua chính diễn ra vào tối nay thì Marquez đã dẫn tay đua thứ hai lên tới 95 điểm và dẫn tay đua thứ ba lên tới 156 điểm. Chúng ta sẽ không trả lời cho câu hỏi là khi nào, xin lỗi các bạn, Marquez có giành được chức vô địch MotoGP 25 hay không, mà chúng ta sẽ trả lời cho câu hỏi là khi nào Marc Marquez sẽ ẵm cúp ở trên tay, sớm hay là muộn. Đó là điều mà chúng ta cần đi tìm câu trả lời. Chứ còn mà năm nay với cái khoảng cách như thế này rồi, với phong độ như hiện tại rồi, thì anh em cũng có thể thấy là mọi thứ khó có thể tuột khỏi tầm tay của tay đua số 93. Ngày hôm qua thì anh em cũng thấy là cái việc mà áp suất lốp này kia thì nó cũng tạo ra một cái điều gì đó khá là vui vẻ. Đôi khi chúng ta sẽ rất khó để mà chứng kiến cảnh là Marc Marquez hay là Bagnaia nhường vị trí cho các tay đua ở phía sau. Nhưng mà ngày hôm qua đã diễn ra cái chuyện này, tại vì là hai tay đua của Ducati đã nhận được hai cái tin nhắn trên màn hình chiếc xe của họ. Nhưng mà về sau thì hai tin nhắn này thực ra thì không đúng. Áp suất lốp của Bagnaia và của Marquez đều bình thường, cho nên là mình không biết là Ducati chơi chiêu để mà thử thách hai tay đua này xử lý tình huống ra làm sao, hay là có một cái âm mưu nào khác. Nhưng mà về cơ bản thì dù Ducati có chơi chiêu gì đi nữa thì mọi thứ vẫn nằm trong tầm kiểm soát của Marc Marquez, trừ khi mà Ducati chơi một cái chiêu gì khó khó, chẳng hạn như là đổ ít xăng lại, hoặc là tới cái km đó hoặc là tới cái vòng đó thì chiếc xe tự động nó tắt máy, hoặc là bơm xăng nó không hoạt động nữa, thì họa may mới có thể ngăn chặn Marc Marquez thôi. Còn lại những cái tin nhắn như vừa rồi thì cũng rất là khó để mà làm khó tay đua số 93. Vào 19 giờ tối nay sẽ diễn ra cuộc đua chính và kết quả thì 95% là Marc Marquez sẽ giành chiến thắng. Theo mình dự đoán là như vậy. Còn anh em dự đoán tay đua nào thì anh em cứ để vào trong phần bình luận của video nha. Và hai tay đua còn lại đứng ở trên bục podium là ai thì anh em cũng hãy mạnh dạn dự đoán và để vào trong phần bình luận của video này. Chúng ta sẽ xem chặng đua Cộng hòa Séc thật là hay, thật là hấp dẫn, và chúc anh em một ngày chủ nhật thật là tràn đầy niềm vui bên hạnh phúc và hạnh phúc bên người thân và gia đình.